5 dấu hiệu cho thấy bạn đang trên đà thịnh vượng giàu có. Tiền bạc đếm mỏi tay. Một người khi sở hữu ngày càng nhiều dấu hiệu này, họ sẽ ngày một tới gần thành công và sự giàu có. Bạn tập trung vào việc tiết kiệm hơn là chi tiêu. Không quan trọng bạn kiếm được bao nhiêu tiền một năm. Nếu bạn không biết cách chi tiêu, luôn phóng tay vung tiền vượt những gì mình có, dù bạn thu nhập cao đến đâu cũng không bao giờ vượt lên được về mặt tài chính. Những người giàu hiểu về những gì mình cần làm và tập trung vào những điều quan trọng cho tương lai. Bạn bắt đầu kiếm tiền từ khi còn rất trẻ. Không có gì lạ khi nhiều người dù ở tuổi đời đang rất trẻ nhưng đã có sự nghiệp trong thành công xã hội. Trong khi bạn bè trang lứa còn đang chơi đồ chơi, họ đã tạo ra cách kiếm tiền. Đó có thể là công việc như dắt chó đi dạo, làm thiệp, làm đồ thủ công. Bạn biết rõ sự khác biệt giữa nhu cầu và mong muốn. Trong xã hội vật chất này, chúng ta dễ dàng bị cuốn vào tâm lý phải có. Quảng cáo xuất hiện ở khắp mọi nơi. Các bài đăng trên mạng xã hội khiến chúng ta phải sở hữu những sản phẩm mới nhất và công nghệ hiện đại nhất. Chúng ta trở nên khó phân biệt giữa những điều chúng ta cần và những điều chúng ta muốn. Người giàu có họ có khả năng phân biệt hai điều này rõ ràng. Họ biết những món đồ nào cần thiết cho sức khỏe của họ và những món đồ nào nếu có thì tốt. Không có cũng chẳng sao. Biết cách biến những dấu hiệu nhỏ trở thành dấu hiệu lớn. Hầu hết mọi người đều bỏ lỡ cơ hội thành công trong cuộc sống chỉ vì thói quen tự coi nhẹ những thành tựu của mình trở thành một thứ hết sức bình thường. Có một đoạn video ghi lại một cuộc thi điền kinh. Ở đó, người đoạt giải quán quân chỉ bắt đầu bật khóc khi thấy người đạt huy chương đồng đã phấn khích. Vui vẻ như thế nào? Rõ ràng, người đó đạt thành tựu tốt nhất, nhưng lại không hề trân trọng thành tựu đó. Họ có được thứ tốt hơn người khác rất nhiều, nhưng lại không biết điều đó. Hầu hết mọi người đều hướng tới một điều gì đó lớn lao trong cuộc đời. Họ muốn theo đuổi những thành công và danh hiệu vĩ đại. Mang tâm lý như vậy, họ bỏ qua những điều nhỏ nhặt mà đầy tốt đẹp của bản thân. Từ đó cũng quên đi những giá trị của chính mình. Khi bạn nhận ra những gì mình đang có, bạn sẽ học được cách trân trọng và tự đánh giá bản thân toàn diện hơn. Hãy vui mừng từ những điều nhỏ nhặt đến với mình, nếu nó chưa đạt tới tham vọng cuối cùng. Vậy điều bạn cần làm là tiếp tục cố gắng hơn nữa. Đó là quá trình biến dấu hiệu nhỏ thành dấu hiệu lớn. Không ngừng tập trung phát triển và nuôi dưỡng nó, để nó có nhiều không gian trưởng thành hơn. Vì nhiều khả năng nhỏ cũng có ngày sẽ hội tụ thành cơ hội lớn, giúp bạn trở nên giàu có và thành công hơn. Hiểu về cách cuộc sống không ngừng vận động. Khi chúng ta còn trẻ, hầu hết mọi người luôn cảm thấy cuộc sống sẽ phải diễn ra theo cách mà mình đã trải qua. Ví dụ, những đứa trẻ sinh ra sau khi điện thoại di động đã ra đời và trở nên phổ biến sẽ không thể tưởng tượng cuộc sống mà không có nó. Thanh thiếu niên ngày nay sẽ không thể tưởng tượng cuộc sống mà không có Internet. Nhưng tất cả những thứ đó đều do một ai đó phát minh ra. Trước khi người đó thành công, cuộc sống của mọi người vẫn tiếp diễn rất bình thường. Nếu ngược về trước đó vài trăm năm, khi nghe đến sự ra đời của một thiết bị có thể kết nối với cả thế giới qua màn ảnh nhỏ, rất có thể 9 phần 10 người đều cho rằng đây là ý tưởng điên rồ. Nếu không có người dám sáng tạo, dám nghĩ khác thì sẽ không có những phát minh mới thay đổi cách thế giới vận hành. Và khi một người tự bó hẹp bản thân trong vị trí người tiêu dùng chứ không phải nhà sản xuất, vậy thì đó chính là lúc bạn ngày càng cách xa sự giàu có. Cuộc sống là năng động và luôn thay đổi. Trong khi hầu hết đang ngồi đó tự hỏi, liệu 30 đến 40 năm nữa, cuộc sống sẽ khác đi như thế nào? Thì một số người đang thực sự bắt tay để thay đổi nó. Họ dám đi trước để biến suy nghĩ thành hiện thực nên mới có thể tiếp cận những cơ hội lớn trước khi người khác kịp nhận ra. Do đó, đừng ngồi một chỗ để đợi cuộc sống thay đổi chính mình. Điều quan trọng là xây dựng tầm nhìn của bạn về tương lai và cố gắng biến những ý tưởng của mình thành hiện thực. Nếu không tự tạo ra tương lai cho mình, bạn có thể sẽ không thích tương lai mà người khác đang tạo ra cho bạn.